Xin chào các bạn đã đến với kênh Pikachu Review Phim. Hôm nay mình sẽ tiếp tục mang đến 2 tập tiếp theo của series phim kinh dị Nhật Bản, những câu chuyện không kể lúc nửa đêm. Series bao gồm 12 tập, tổng hợp từ 12 câu chuyện kinh dị của tác giả nổi tiếng Junji Ito. Không để các bạn đợi lâu, bắt đầu vào thôi nào. Câu chuyện thứ 3. Câu chuyện này xảy ra vào một ngày đẹp trời ở Nhật Bản, một căn bệnh bí ẩn bỗng xuất hiện, khiến rất nhiều người dân trở nên kỳ lạ. Họ đứng bất động ở một địa điểm cố định, ngày nay qua tháng nọ mà không hề di chuyển hay ăn uống. Một vài trường hợp được cảnh sát áp giải về đồn, nhưng ngay ngày hôm sau vẫn lại ra đứng ở chỗ cũ. Dần dần bọn họ được người dân đặt cho cái tên những kẻ bị trói buộc. Trên mạng đồn rằng đây là một loại bệnh và có thể lây truyền, khiến rất nhiều người dân tỏ ra sợ hãi, không dám đến gần những người mắc bệnh. Tuy nhiên có một cô gái tên là Asano vẫn ngang nhiên đến trước mặt một người đàn ông bị trói buộc và bắt chuyện với ông ấy. Cô tự giới thiệu mình đến từ nhóm tình nguyện viên, muốn giúp đỡ những người bị mắc bệnh như ông. Thế nhưng người đàn ông không chút phản ứng, chỉ bảo rằng hãy để ông ấy yên. Asano nghe vậy, không còn cách nào đành phải để lại phần cơm trưa rồi rời đi. Ngoài cô gái thì trong nhóm tình nguyện viên, còn có một anh chàng khác là đội trưởng của nhóm. Bọn họ hiện đang tìm cách để giải cứu những nạn nhân của hội chứng tự trói buộc. Và một hôm khi đang trên đường đi làm, Asano tình cờ nhìn thấy một người mẹ đang khóc lóc, quỳ lạy trước mặt con trai mình. Cậu bé tên là Minoru, bị mắc hội chứng tự trói buộc và đã đứng ở bãi cỏ công viên này suốt hơn một tuần. Asano đến bắt chuyện nhưng cậu bé chỉ bảo rằng mình không có gì để nói. Người mẹ sau đó tiết lộ rằng bãi cỏ này chính là nơi mà chú chó cưng của Minoru qua đời trước đây. Có lẽ vì thương chú chó mà cậu đã tự mình ra đây để tưởng nhớ nó. Asano nghe những lời này, trong đầu bỗng nảy ra suy nghĩ rằng vị trí mà những người bị mắc hội chứng tự trói buộc tìm đến có thể chính là nơi mà họ từng gắn bó sâu sắc trước đây. Cô sau đó thuật lại suy nghĩ này cho nhóm trưởng, nhưng anh ta dường như không quan tâm mà chỉ muốn rủ cô tối nay cùng đi ăn với mình. Asano cảm thấy bất ngờ trước lời mời, nhưng sau đó bèn từ chối vì cô đang chuẩn bị chuyển nhà trọ nên cần sửa soạn đồ đạc các thứ. Sáng hôm sau, Asano đến chỗ làm như mọi khi thì nhận được tin báo rằng nhóm trưởng hôm nay không đến văn phòng, điện thoại cũng không bắt máy. Nghĩ rằng anh ta bị bệnh, cô gái cũng không suy nghĩ nhiều. Thế nhưng đến tối khi về đến phòng trọ, vừa mở đèn thì giật mình khi thấy nhóm trưởng đang đứng ngay giữa phòng. Cơ thể anh ta không chút động đậy, giống hệt triệu chứng của những người bị trói buộc. Asano hỏi nhóm trưởng đã từng có ký ức với căn phòng này trước đây hay không, tuy nhiên anh ta nói rằng đây là lần đầu tiên mình đến nơi này. Cô gái nghe xong, trong đầu có chút hơi lo lắng, thế nhưng không còn cách nào phải để nhóm trưởng tạm ở lại qua đêm. Khuya hôm đó Asano cố gắng ngủ, nhưng nghĩ đến việc có người đang nhìn mình chằm chằm từ đằng sau, khiến cô gái không thể nào chợp mắt nổi. Vào ngày nghỉ, Asano không có gì làm ngoài việc ở nhà đan len. Bầu không khí im lặng bao trùm khiến cô gái có chút ngại ngùng. Asano vì thế đã quyết định đến siêu thị để mua thức ăn về làm bữa tối, còn làm thêm một phần cho nhóm trưởng. Ban đầu cô gái hơi lo lắng, nhưng khi được anh ta khen món ăn ngon, khiến cô vô cùng vui mừng, bầu không khí nhờ đó cũng trở nên dễ chịu. Tối hôm đó, Asano đang ngủ thì giật mình tỉnh giấc vì gặp ác mộng. Giấc mơ này thường xuyên xuất hiện khiến cô vô cùng mệt mỏi. Nhóm trưởng tự trách mình thật vô dụng khi không thể giúp gì được cô lúc này. Asano nghe vậy liền đến bên cạnh và dựa đầu vào người anh ta, như cố trấn an rằng mình không sao. Một vài tuần sau đó, số lượng người bị nhiễm bệnh ngày một tăng. Chính phủ đã cho nhân viên đến áp chế, đưa họ đi khỏi hiện trường. Thế nhưng khi đến nơi mới phát hiện tất cả bọn họ đang dần chết khô, do chỉ đứng im một chỗ mà không hề cử động hay ăn uống. Asano khi biết tin thì vô cùng buồn bã, nhận ra số phận của nhóm trưởng sớm muộn cũng sẽ giống những nạn nhân ngoài kia. Anh ta biết rằng bản thân sắp sửa bay màu, nên đã lấy hết can đảm nói lời tỏ tình với cô gái, còn bảo rằng lý do mình bị đưa đến căn phòng này chính là vì anh đã có tình cảm sâu nặng với Asano. Cô gái nhận ra nhóm trưởng rất quan tâm đến mình, nên đã kể anh ta nghe một bí mật về lý do cô phải thường xuyên chuyển trọ. Chính là vì 2 năm trước, cô từng bị một kẻ trộm lạ mặt đột nhập vào phòng và cưỡng hiếp. Asano vì thế đã luôn sống trong lo sợ rằng một ngày nào đó kẻ lạ mặt kia sẽ quay lại tìm mình, nên cô phải liên tục thay đổi địa chỉ chỗ ở. Ngày hôm sau, Asano ghé qua công viên thì bắt gặp hai mẹ con Minoru vẫn đứng chỗ cũ. Người mẹ cố hết sức van xin cậu hãy về nhà, nhưng Minoru liền bật khóc và kể sự thật rằng chú chó cưng năm xưa là do chính tay cậu giết chết. Mặc cảm tội lỗi này khiến cậu không thể nào tha thứ cho bản thân mình. Lúc này sự thật dần hé lộ rằng vị trí mà những người bị hội chứng tự trói buộc đứng không phải là nơi gắn bó sâu sắc với họ, mà chính là địa điểm mà họ từng gây ra tội ác của mình trong quá khứ. Asano khi biết sự thật vì vô cùng ngỡ ngàng, nhận ra nhóm trưởng không phải là người tốt như vẻ ngoài. Cô đã hỏi bảo vệ tòa chung cư và biết được căn hộ hiện tại mà cô đang thuê trước đây từng xảy ra một vụ án mạng khiến một người phụ nữ tử vong. Hung thủ đã giả vờ làm cảnh sát để đột nhập và giết chết nạn nhân, cách thức gây án giống hệt với kẻ đã tấn công Asano 2 năm trước. Cô gái sau đó hỏi nhóm trưởng rằng có phải anh ta chính là hung thủ đã đột nhập vào nhà mình trước đây hay không. Thế nhưng người đàn ông chỉ đứng đó nhìn cô gái mà không nói một lời. Cuối tập phim, nhóm trưởng đã chết và bị các nhân viên đưa đi. Trong khi đó, câu hỏi của Asano vẫn chưa có đáp án và cô vẫn sẽ tiếp tục sống trong nỗi lo sợ suốt quãng đời còn lại. Câu chuyện thứ tư,
Câu chuyện này xoay quanh Yuri, một cô gái trẻ luôn tự ti về vóc dáng của bản thân. Cô luôn ganh tị với Kiriko, cũng là bạn gái của anh trai mình. Cô ấy có một vòng eo vô cùng thon gọn, là hình mẫu mà Yuri luôn mơ ước. Hôm đó khi Kiriko đang thay đồ trong phòng, Yuri nhìn vào phần eo của cô ấy thì phát hiện một vết khâu, như thể trước đây đã từng phẫu thuật gì đó. Buổi tối trong lúc ăn cơm, Yuri kể về vóc dáng của Kiriko cho mẹ và anh trai, nói rằng mình cũng muốn được giống cô ấy. Tuy nhiên người anh trai lại cười đùa, bảo rằng cô sẽ không bao giờ có được vóc dáng xinh đẹp đó. Những lời này khiến Yuri càng cảm thấy tự ti về cơ thể của mình. Mỗi tối cô đều tự soi gương, nhìn thấy lớp mỡ bụng khiến cô càng chán ghét bản thân. Yuri sau đó lên mạng tìm phương pháp để giúp phần eo thon gọn, thì một tin nhắn bỗng hiện ra trước màn hình, quảng cáo rằng họ có thể biến cơ thể cô trở nên xinh đẹp. Yuri nghĩ rằng đây là trò lừa bịp nên cũng không suy nghĩ nhiều. Ngày hôm sau trên đường đi làm về, cô nhận được tin nhắn từ anh trai, bảo đến nhà của Kuriko gấp vì cô ấy đang có biểu hiện lạ. Yuri khi đến nơi, nhìn thấy xung quanh đồ đạc vứt lung tung, Kuriko thì ngồi trên giường với gương mặt phờ phạc, bảo rằng vài hôm trước đã nhìn thấy một người phụ nữ với cơ thể gầy gò, chơi đàn hạc ở công viên. Kể từ hôm đó âm thanh tiếng đàn luôn phát ra bên tai, khiến cô gái vô cùng đau đớn. Vừa nói xong thì Yuri bất ngờ cũng nghe thấy âm thanh của tiếng đàn. Cô quay sang hỏi anh trai, nhưng anh ta hoàn toàn không nghe được gì. Yuri sau đó đi theo âm thanh đến chỗ công viên, nhìn thấy một người phụ nữ tóc trắng đang ngồi chơi đàn hạc. Bà ta tiết lộ rằng cây đàn này được làm từ xương sườn của Kuriko và Yuri cũng sẽ sớm trở thành nguyên liệu của nó. Nói xong người phụ nữ bất ngờ lao đến, khiến cô gái giật mình liền tỉnh giấc, nhận ra chỉ là cơn ác mộng. Yuri sau đó mở điện thoại thì nhận được thông báo rằng Kuriko vừa được phát hiện đã tử vong, cơ thể nằm bên ngoài bãi cỏ công viên, với phần xương sườn đã bị rút sạch hoàn toàn. Cô gái đọc xong thì vô cùng bàng hoàng không tin vào mắt mình. Vài ngày sau đám tang được diễn ra. Anh trai của Yuri thay vì đau buồn cho cái chết của Kuriko thì chỉ ngồi một mình trong phòng và ngắm nghía những bức ảnh của cô gái trước đây, còn cười đùa khen rằng cơ thể cô ấy thật xinh đẹp. Yuri nghe những lời này càng khiến cô mong muốn có được cơ thể giống như Kuriko. Nhớ ra tin nhắn lạ gửi đến vài ngày trước, Yuri quyết định thử liên lạc một lần. Cô sau đó đi đến địa chỉ được gửi, là một bệnh viện đã bị bỏ hoang từ lâu. Bên trong có một nữ y tá đứng ở hành lang chờ sẵn. Bà ta như biết được mục đích của Yuri, liền nhanh chóng đưa cô vào phòng phẫu thuật. Tại đó các bác sĩ đang chuẩn bị dụng cụ để làm cô gái trở nên xinh đẹp hơn bằng cách rút một vài cọng xương sườn ra khỏi cơ thể. Bọn họ trước khi bắt đầu còn kể cho Yuri nghe một sự tích rằng trước đây từng có một người phụ nữ đến để làm đẹp vóc dáng. Bà ấy vì quá mong muốn có một vòng eo xinh đẹp nên đã yêu cầu bác sĩ rút hết toàn bộ xương sườn của mình ra khỏi cơ thể và thay vào đó bằng những sợi dây kim loại. Thế nhưng cuối cùng kết quả lại không thành công và người đàn bà ấy đã phát điên. Bà ta sau đó đã đi tìm những người phụ nữ khác, lấy cắp xương sườn của họ để thay vào cơ thể bị thiếu của mình. Nghe xong những lời này, Yuri cũng từ từ chìm vào giấc ngủ. Đến khi tỉnh lại, cô phát hiện mình đang nằm ở nhà, phần bụng cũng đã được phẫu thuật xong từ lúc nào. Yuri đến trước gương kiểm tra thì vô cùng vui mừng khi thấy vòng eo đã được thắt chặt trở nên gọn ghẽ hơn nhiều. Cô gái sau đó mang ra những bộ trang phục khoe dáng, tự tin chụp hình trước gương và đăng lên mạng xã hội. Nhận được những tin nhắn khen ngợi khiến Yuri vô cùng hạnh phúc. Khi bước ra ngoài dạo phố, rất nhiều ánh mắt ghen tị dõi theo cô gái. Một người đàn ông tự xưng là giám đốc công ty giải trí, còn gửi lời mời Yuri đến văn phòng để tuyển chọn cô trở thành người mẫu độc quyền cho họ. Yuri vô cùng sung sướng nghĩ rằng đây chỉ là mơ. Thế nhưng niềm vui chưa kéo dài được lâu thì tiếng đàn hạc quen thuộc bỗng vang lên. Nó liên tục phát ra ngay bên tai Yuri, khiến cô vô cùng đau đầu, dù làm đủ mọi cách vẫn không thể thoát được. Đến tối, tiếng đàn càng lúc càng to hơn. Mỗi lần nó phát ra âm thanh thì phần xương sườn của Yuri lại nhói lên khiến cô vô cùng đau đớn. Vì không thể chịu được nên cô gái sau đó đã tìm đến chỗ công viên. Tại đây bất ngờ phát hiện Kuriko đang ngồi ngay vị trí của người đàn bà lần trước với trang phục giống hệt bà ta. Cô gái tiết lộ rằng cây đàn mình cầm trên tay được làm từ phần xương sườn mà Yuri đã cắt bỏ vài ngày trước. Nói xong cô ta ném cây đàn xuống đất và vạch phăng chiếc áo của mình, để lộ bên trong là phần bụng bị xé toạc, xương sườn đã bị lấy sạch, thay vào đó là những sợi dây kim loại. Yuri nhìn cảnh tượng trước mắt vô cùng sợ hãi. Đột nhiên bụng của cô gái lại nhói lên khiến cô vô cùng đau đớn. Kuriko bước đến và bảo sẽ lấy hết xương sườn của Yuri để thay vào cơ thể còn trống của mình. Từng sợi dây sau đó lần lượt đứt khỏi cây đàn hạc. Mỗi lần như thế, phần xương sườn của cô gái lại bị rút đi một chiếc. Yuri đau đớn đến nỗi ngất lịm đi. Đến khi tỉnh lại đã thấy bản thân nằm trên giường. Cô gái cảm giác cơ thể mình có gì đó kỳ lạ. Khi lại trước gương kiểm tra, gương mặt Yuri từ bàng hoàng bỗng trở nên thích thú khi nhìn thấy vòng eo của mình đã được thu gọn lại còn nhiều hơn trước đây. Có lẽ nỗi ám ảnh về sắc đẹp đối với phụ nữ sẽ chẳng bao giờ có điểm dừng. Tập 4 đến đây cũng đã hết. Bạn có suy nghĩ gì sau khi xem? Hãy để lại bình luận bên dưới. Đừng quên nhấn like, đăng ký kênh để không bỏ lỡ những bộ phim hấp dẫn sắp tới. Xin cảm ơn và chào tạm biệt.